Có. Ly luôn rất là gần luôn nghe nè. Con này nay cũng mỏi lắm rồi.
lắm. Hôm qua cũng nói hai lần lai đáng thằng Ngọc. Không có vấn đề. Cô Ti lấy cho cô sót kẹo rồi Ti. Ở đây đút cho Ti miếng rồi. Tôi lại tôi đút nè. Ngoại đút không? Đây đó, đút nè. Nấu nấu nguội chưa? Hỏi nấu cái gì? Chưa lấy gì? Quay thì có con chim đứng ở ngoài vậy. Trên tao nãy giờ đó. Ngoại này đã không thì tôi đút cái gì để bác đi. Không đi đút. Thôi đút nó mấy cọng đưa như vậy nó không nổi được cho nên. Con này kèm nhiều nha anh em. Con này dạng người lắm anh em. Rút tay cắn rồi. Đó, thấy chưa? Rồi, cảm ơn anh em đã xem video clip nha. Nếu anh em thấy hay thì xin cho mình một cái đăng ký để mình ra những cái video clip tiếp theo cho anh em xem nha. Rồi, xin cảm ơn tất cả anh em.